Monkey Slime đây, mình đã quay trở lại với các bạn rồi đây. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm cái slime giống như mình đã cho tiêu đề là slime mây, làm bằng cái Severin đây nhé. Thì đây cần có những nguyên liệu như thế này nhé. Và các bạn nhớ chuẩn bị một ít nước và axi bây giờ nhé. Chúng ta cùng bắt đầu thôi. Đầu tiên mình sẽ cho keo sữa vào một cái tô. Sau đó mình sẽ lấy một ít kem cạo râu cho vào luôn. Thì cho tùy nha mọi người. Thì tiếp đến các bạn sẽ khuấy lên và cho một ít nước vào để cho chúng nó được tan ra, được trộn đều với nhau nha. Thì tiếp theo thì tại vì mình thấy trên nó hơi ít nên mình đã cho một ít kem cạo râu vào thêm và một ít nước để cho dễ trộn hơn. Thì đoạn này các bạn có thể cho hương, nhưng mà cuối mình cho hương mới cho hương. Tiếp theo chúng ta cho activator đến khi nào nó đông lại nha mọi người. Các bạn cứ khuấy đều tay nha, tại vì mình tua nhanh nên các bạn đừng cứ tua giống mình nha. Thì các bạn cứ cho đến khi nào nó đông lại thì thôi. Bây giờ thì mình sẽ chuẩn bị cho hương vào. Đây, mình cho hương dâu với mọi người thì mình không cần cho màu thực phẩm luôn, tại vì nó có màu hồng rồi. Khi cho hương vào nó hơi bị chảy, nhưng mà cuối cùng thì nó cũng đã thành công. Và đoạn này mình đã lấy ra nhà và rất là thích luôn. Slime cực kỳ đã và cực kỳ đẹp luôn nha mọi người. Các bạn sẽ để sau một đêm, và một đêm thì nó sẽ giảm bớt cái bọt đi và chơi rất là thích luôn. Nếu các bạn thích video này đừng quên cho mình một like,